Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Bạn Học Vlog và mình là Bạn Học Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ có bài video chi tiết về review, đánh giá và chúng ta dùng thử cái sản phẩm iMOS Q2 trên Lazada, xem cái chất lượng của con camera này như thế nào nhé. Nhắc qua một chút về cái sản phẩm này thì ngày hôm nay, ngày 18 tháng 6 năm 2020 thì sẽ diễn ra chương trình sale mùa hè ở trên Lazada. Và cái sản phẩm này thì đang được bán với giá là chỉ có 490.000 đồng thôi, ngày hôm nay duy nhất. Và chi tiết về cái sản phẩm này thì sẽ có ở trong phần mô tả video. Và một điều đặc biệt hơn nữa là Lazada có gửi tặng cho anh em một số cái mã giảm giá anh em có thể dùng để mua sản phẩm giá rẻ hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mình sẽ mở hộp qua một chút, trước mình có video trên tay rồi. Đây là khi em mua anh em sẽ có một cái hộp như này. Đó. Hộp này hộp nguyên siêu của bên iMOS luôn. Chúng ta sẽ có các cái phụ kiện đi kèm đây. Cái này mình sẽ điểm quá nhanh thôi, tại vì trước mình làm video mở hộp rồi, đánh giá giới thiệu rất là kỹ về tính năng con này. Con này chủ yếu là để test và anh em sẽ hướng dẫn cách anh em cài như nào. Đây, chúng ta sẽ có một thân camera như này. Đây, có thể dựng lưng lên và cái này thì đặt trên bàn như này. Đó. Khá là hay. Và phụ kiện đi kèm chúng ta sẽ có một cái hộp này. Sẽ có khá nhiều thứ cho anh em có thể vào vạch chơi. Đó là đầu tiên là cái sạc này. Con này thì dùng nguồn là 5V 1A. Và của nó thì có mấy cáp sạc rất là dài luôn. Mình rất thích cáp này, nó dài. Cái này cáp này cực kỳ dài luôn đấy ạ. Đây này, cái này không biết mấy mét ấy. Dài. Rồi, cái này để chúng ta cắm vào tường được nhá. Và chúng ta sẽ có một cái miếng nam châm như này. Đó, nam châm. Nam châm hút để có thể gắn cái này vào tường. Và thêm đó là chúng ta sẽ có một cái miếng 3M nữa. Thì kèm thì hãng có cho chúng ta sẵn 3 con vít N và cái vít để ghim vào tường. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành dùng thử con này nhá. Rồi xem nào. Ở đây chính là em eSmart này này. Đó. Con này thì có cả lens fixed eye là lens mắt cái nhé, nó sẽ có góc rộng hơn. Đây, một số cổng ở trên nó thì chúng ta sẽ có một cái cổng để cắm khe thẻ nhớ này, hỗ trợ đến 256GB, một nút reset và nút cắm nguồn thì anh em cắm vào đây, bỏ cái 500 này ra. Đó. Đây là cái mã email, cái bạc của sản phẩm này. Đó. Đây, cái này thì bảo hành 2 năm theo tem nhá. Đó. iMOS. Đấy, cái này nó khá là nhỏ gọn anh ạ. Đấy, mình có thể gắn vào tường như này. Hoặc là đặt trên bàn như này, 2 chế độ, anh em có thể khoang cái này cắm vào tường. Đó. Rồi, đặt cái này lên. Đó. Đó, đúng kiểu xong. Rồi, cách kết nối thì ai có thể kết nối được. Ở đây thì có đi kèm một sách hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt, hoàn toàn tiếng Việt, rất dễ sử dụng thôi. Đấy, cái này có giới thiệu qua về camera này. Đó, các cái công tắc, các cái chế độ của nó. Con này thì mình sẽ không nói sâu về cái chế độ nhé. Xem lại video trước nói rất là chi tiết về con này. Nó có các cái tính năng như là bắt chuyển động này, có tiếng còi báo động này, làm dạng 2 chiều, một số cái tính năng của nó. Đấy. Cách cài thì anh em chỉ có thể là mình sẽ cài luôn cho anh em xem nhé. Một là chúng ta sẽ cài bằng mã QR code này. Hai là các bạn có thể lên các cái chợ ứng dụng như là Google Play nếu các bạn dùng Android, hoặc là dùng đến App Store rồi các bạn dùng iOS, dùng iPhone. Mình sẽ tìm mã là iMOS này. Đây. iMOS Dahua nhá. Đây, iMOS này chúng ta sẽ cài đặt này. Rồi, app nó sẽ tiến hành cài đặt. Cái app này nó khoảng 79 MB anh em nhé. Sau khi cài đặt xong chúng ta tiến hành mở này. Enjoy Smart Life. Rồi, tận hưởng cuộc sống thông minh. Rồi, mình sẽ access cái này. Cho phép. Rồi, nếu các bạn lần đầu tiên các bạn sử dụng cái ứng dụng iMOS này, chúng ta sẽ đăng ký một tài khoản nhé. Việt Nam này. Rồi. Ở đây là lần đầu tiên sử dụng. Rồi mình sẽ chọn vị trí là Việt Nam. Tích luôn ở đây. Lưu. Tiếp theo. Rồi chúng ta sẽ nhập số tài khoản di động của các bạn vào đây. Đó. Rồi phần này các bạn nhập một số điện thoại di động nhá. Rồi các bạn đăng ký này. Tôi đọc và đồng ý này. Chúng ta sẽ đăng ký mã xác nhận ra một cái mã này. Đó. Chính là mã minh cầu cho OTP này. Đó. Rồi chúng ta sẽ đánh cái mã này vào đây. Nếu mà không đăng ký được số điện thoại chúng ta sẽ đăng ký theo địa chỉ email nhé. Rồi nó sẽ gửi cho chúng ta một cái mã xác nhận đến địa chỉ email của các bạn. Và các bạn lấy cái code đó các bạn paste vào đây. Rồi như vậy mình đăng ký thành công rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đăng nhập vào mật khẩu của các bạn này nhá. Đó, tham gia. Rồi như vậy là mình đã đăng ký thành công tài khoản này rồi. Rồi sau khi đến bước các bạn đăng ký một tài khoản trên iMOS thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành cắm điện. Các bạn cắm điện. Đây, chúng ta cắm cái này, nguồn connector này, anh em cắm cái này vào đây. Đó, cái này giống như cái sạc điện thoại thôi, 5V 1A.
Rồi chúng ta sẽ cắm nguồn điện cho con đấy. Đây, cái rắc cắm nguồn điện nó sẽ ở chỗ này nhá. Đấy, anh em cắm khéo khéo này. Đó. Ok, cắm cái điện xong. Đây, cắm nguồn điện vào này, anh em sẽ thấy nó lên đèn đỏ này. Đó. Sẽ có một cái đèn chấm đỏ. Và khi camera khởi động xong thì nó sẽ chuyển sang từ đèn chấm đỏ sẽ chuyển sang chấm màu xanh lá cây. Đó, anh em nhìn thấy màu xanh lá cây chưa? Đó. Như vậy chúng ta đã kết nối thành công cái phần nguồn điện. Rồi sau khi các bạn kết nối xong cái phần điện này, để nó nháy đèn xanh này, bây giờ các bạn hãy mở cái app iMOS này lên. Rồi các bạn chú ý là chúng ta sẽ kết nối cái điện thoại này bằng wifi nha các bạn nhé. Chúng ta sẽ kết nối bằng cái wifi nhà mình. Và lưu ý là chúng ta sẽ phải sử dụng băng thông là 2,4 Hz nhá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thêm một thiết bị mới này, cho phép này. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái mã này để quét trên thiết bị đây. Anh em dí cái đít nó vào đây, nó có cái mã QR này. Rồi, như vậy là chúng ta đã kết nối được xong với con thiết bị này. Rất đơn giản phải không? Tiếp theo. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chọn loại thiết bị của các bạn nhé. Ở đây thì mình đang dùng con Q2. Con này là con Q2. Chú ý em phải chọn đúng loại nhé. Nó có mấy loại Q này. Một con là Q thường, Q1080p, Q2C. Ở đây mình dùng con Q2. Đó. Chúng ta chọn tiếp theo. Rồi, chúng ta cắm nguồn điện thiết bị rồi. Rồi bây giờ chúng ta hãy nhập mật khẩu wifi cho cái con này. Mật khẩu wifi. Đó. Để mật khẩu bình thường thôi. Đó. Nhớ mật khẩu này. Enter này. Chúng ta tiếp theo. Đấy. Nếu cái bước này các bạn chưa khởi động wifi thì các bạn sẽ phải chờ đến khi nó hiện lên cái đèn xanh ở đây. Nhưng mà đây mình đã kết nối xong rồi. Chúng ta sẽ chọn tiếp theo này. Rồi. Tăng âm lượng. Bây giờ mình sẽ phím. Đấy, chúng nó đang gọi nhau đấy. Anh em thấy không? Như vậy chúng ta đã kết nối được đến đám mây. Và đèn lên nó sẽ từ màu đỏ sang đèn màu xanh. Rồi, chờ một lúc. Rồi, như vậy mình đã thêm một thiết bị thành công rồi. Chúng ta sẽ tiến hành là xong. Rồi, ở đây thì cái này là chúng ta dùng cái tài khoản dùng thử thôi, nên các bạn sẽ được lưu trữ là 7 ngày. Đó. Chúng ta sẽ được lưu trữ 7 ngày free nhá. Rồi, sau đó. Rồi, bây giờ mình sẽ kết nối với con QPay này. Đó, bây giờ chúng ta sẽ kết nối này. Rồi, chúng ta sẽ tiến hành nâng cấp nha các bạn. Chúng ta sẽ nâng cấp cái phần mềm này. Lần đầu bất kỳ camera nào thì anh em cũng phải để cho nó nâng cấp các cái firmware của nó. Rồi và chúng ta đã nâng cấp được xong phần mềm lên cái bản mới hơn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu có thể sử dụng được cái con camera Q2 này rồi. Đây. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối nhá. Các bạn vào cái phần đây ngoài cùng này. Mã cái tên của chúng ta đây nó là con Q2 D489. Rồi các bạn bấm vào đây là chúng ta sẽ xem được real time luôn này. Đây, zoom ra này. Đó. Khá là nét luôn anh em ạ. Đây, mình có thể xoay màn hình ra này. Rồi. Không biết mình có điều chỉnh được con cam này bẻ lên bẻ xuống được không nhỉ? Mình thử xem nào. Mình có thể chụp ảnh được này. Rồi. Có thể ghi âm được này. Đó. Khá nhiều tính năng ở đây. Đấy, chế độ này mình có thể xem được các cái con khác. Đó, nó cũng khá nhiều. Cái này là chúng ta sẽ chuyển sang chế độ độ phân giải cao, nó là 1080p nha các bạn. Mình sẽ nghiêng cho anh em xem camera nhé. Đó. Nó cũng không trễ lắm đâu anh em ạ. Và trên này thì nó có hiện lên cái thời gian thực luôn. Ở đây mình đang quay là lúc tầm khoảng là 20 giờ. Cái này thì chắc là không có điều khiển bằng cơ đâu, anh em sẽ phải quay cố định một góc đấy anh em ạ. Con này nó không có cái motor kiểu rotate với cả pan ấy. Con này thì sẽ chỉ điều khiển một góc cố định này thôi. Anh em đặt fix một góc cố định. Rồi. Alo. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang chế độ đàm thoại hai chiều. Alo. Đó.
Mình sẽ nói vào đây này. Alo, thằng nào đã gửi nhà tao đấy. Đó, tức là mình có thể nói từ đây ra cái này để cảnh báo ở phía camera. Đó. Và nó cũng có thể là thu được cái tiếng ở ngoài này để cho mình nghe. Đó, như vậy sẽ là đàm thoại hai chiều. Đó, chất lượng camera của nó mình nhìn khá là nét anh em ạ. Đây, còn được một số các cái thông tin của nó này. Đó, mình đang để chế độ HD đấy, cho anh em xem to nhá. Xem chất lượng cam emote này, nhìn khá là nét. Đó, rất là ngon luôn. Đây này, nét căng đét luôn đấy. Và hình thì nó khá là mượt mà, không bị giật tí nào. Tốc độ truyền đang là 125 kb trên giây. Đó, ngon. Mình đánh giá một em cam này ngon, nét căng. Đấy, mình có thể tắt, mình không nghe cái tiếng từ cái này, nó vừa có thể là thu được hình cả tiếng nữa. Và ngoài ra thì mình cũng có thể là phát cảnh báo từ điện thoại mình ra cái này, tại vì nó có cả loa cả mic ở trên này luôn này. Đây chính là cái hướng mà nó phát ra âm thanh. Đó, cả loa cả mic ở đây. Đó. Ngoài ra thì nếu anh em mà không sử dụng mà lưu ở trên đám mây, chúng ta sẽ phải trả phí để chúng ta sử dụng cái dịch vụ của server của cloud của iMode này, thì các bạn có thể lưu trên thẻ nhớ hoặc là chúng ta dùng đầu ghi. Khá nhiều. Chung chất lượng camera nó delay, con này là một trong những con cam mình dùng ngon nhất ấy. Nhìn khá là nét luôn anh em, càng đét này. Sướng lắm. Giá cũng nó rẻ, chỉ có 490.000 đồng thôi. Nếu mà mua khuyến mại áp mã giảm giá là chắc ở tầm khoảng 300 mấy. Đó, rất là nét luôn. Đây, mình so cho anh em xem một số chữ này. Đó, đây là cái phía trước của mình này. Đấy, nét lắm anh em, làm webcam cũng được. Nét càng nét. Cái này rất thích hợp để chúng ta để ở văn phòng, chỗ nơi làm việc, để có thể trông coi trẻ nhỏ, giám sát người làm, hoặc là gọi là bảo mật security, rất nhiều thứ luôn. Đó, mình sẽ xem một số các cái đặt của con này nhá. Đây, Q2D489 này, có cả tính năng tự động báo động này. Đó, nó có cái tính năng phát hiện ra chuyển động này, phát hiện con người này. Đó, khá nhiều thứ. Và độ nhạy này, mình sẽ để điện phát hiện xem nào. Đó, thiết lập vùng phát hiện này. Đấy, mình có thể chúng ta thử cho cái tính năng này như nào nhé. Đây, anh em có thể lưu được ở trên bộ nhớ này, chế độ âm thanh này. Đó, thử báo động như nào, này mình chưa thử được. Đây, cái này là chế độ ghi hình này. Đó, chế độ chụp ảnh các kiểu. Cái này chỉ giống cái menu của kia thôi. Mình đang muốn thử cái tính năng thiết lập báo động của con này như thế nào. Sau khi kích hoạt sẽ có bản ghi video phát hiện ra chuyển động. Cái này thì nó sẽ tự động nó ghi anh em ạ. Nó phát hiện chuyển động thì nó sẽ tự động nó ghi vào cái cloud. Cái này chắc phải ngâm cứu thôi, cái này mình cũng chưa được training cái này. Nhưng mà tính đầu cảm nhận của nó là kết nối khá là dễ và camera khá là nét. Để báo động âm thanh bất ngờ này. Ồ, nó có cả chẳng có tiếng hét ấy, là nó sẽ rung lên này. Alo, đó là hay, rất nhiều thứ luôn. Đó, có nhiều tính năng rất là hay và hoàn toàn có hỗ trợ tiếng Việt nên rất là dễ sử dụng luôn. Đó, sau đó đi. Đó, chỉ kết nối lại này. Độ lãng độ trễ chắc chỉ khoảng 1 đến 2 giây thôi, nét lắm.
nó sẽ có cái tính năng gì không để giới thiệu luôn cho anh em xem nào. Đây có tin nhắn gì đây. Đây nó sẽ có những cái thông báo cho chúng ta, như là nó phát hiện ra về âm thanh lạ này. Thử xem lại nhé. Mình đang đặt cảnh báo về âm thanh này. Cái này thì nó đang không có bộ nhớ lưu, thành ra là nó sẽ không cắt lại được cho chúng ta anh em ạ. Nếu mà các anh em đặt cái độ cảnh báo ấy thì nó sẽ lưu luôn ở trên server, trên cloud. Rồi anh em cần xem lại thì nó sẽ có những cái đoạn đấy khá là hay luôn. Thông tin hệ thống này, rất là nhiều thứ luôn. Công cụ này, công cụ phát hiện wifi đó. Nói chung kết nối con này thì rất là dễ luôn đó. Quá là dễ dùng luôn. Anh em chỉ cần điện thoại các bạn có wifi thì chúng ta sẽ có kết nối, mở cái app iMOS Live này là chúng ta đã có thể truy cập vào cái con camera ở nhà các bạn. Với điều kiện là cái camera ở nhà các bạn phải có wifi nhé, để con này nó sẽ kết nối vào hệ thống wifi để nó có mạng, và mình sẽ kết nối vào cái wifi đâu đó thì hai thằng này thì dùng qua app này nó sẽ mới thể nhìn thấy nhau đó, rất là dễ dàng luôn đó. Còn muốn lưu trữ thì chúng ta sẽ bắt buộc chúng ta phải sử dụng cloud là đầu ghi hoặc là thẻ nhớ. Còn đây là xem live view thôi. Rồi như vậy ngày hôm nay thì chúng ta đã trải nghiệm em camera iMOS Q2 từ trên Lazada. Theo mình đánh giá thì đây là một sản phẩm khá là ngon, bổ rẻ, chất lượng tốt, nhảy nhét, cài đặt dễ. Nói chung là nó cũng khá là hoàn hảo, chưa thấy điểm chê điểm gì. Con này có một nhược điểm mình phát hiện ra, đó chính là cái góc quay của nó thì không điều chỉnh được, đó chúng ta sẽ phải cố định. Góc này là góc quay fix nên nó cũng sẽ rất là hạn chế. Nhưng anh em muốn lia những cái vùng ở trong phòng các bạn thì nó sẽ không thực hiện được. Đó là cái nhược điểm của con Q2 này. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì hãy gọi nhiều like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo chi tiết về sản phẩm ở trong phần mô tả của video.